Chào mừng quý khán giả đến với chương trình đối thoại đặc biệt phát sóng dịp Tết Dương lịch trên kênh Thị trường Kinh tế Tài chính VTV. Thưa quý vị, tiếp sau hiến pháp năm 2013, năm 2014 là năm cải cách thể chế với những đổi mới mang tính chất thay đổi về chất của thể chế kinh tế, hứa hẹn những tác động tích cực và rộng lớn đối với môi trường kinh doanh để đáp ứng kỳ vọng bấy lâu nay của doanh nghiệp. Và đó là lý do mà chúng tôi lựa chọn đề tài cho chương trình đối thoại dịp đặc biệt này, đó là cải cách thể chế mang lại sự khác biệt của năm 2014. Tham gia chương trình đối thoại ngày hôm nay, tôi xin được giới thiệu sự có mặt của các khách mời. Tiến sĩ Nguyễn Đình Cung, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương. Tiến sĩ Vũ Tiến Lộc, Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI. Luật gia Vũ Xuân Tiền, Ủy viên Ban chấp hành Hội Luật gia Hà Nội. Dược sĩ Nguyễn Duy Như, Tổng giám đốc Công ty Dược Tuệ Linh. Vâng, trước là rất cảm ơn các khách mời đã tham gia chương trình đối thoại đặc biệt của chúng tôi ngày hôm nay. Và trước tiên thì chúng ta sẽ cùng đến với một phần tổng hợp của kênh truyền hình VTV về những cải cách về thể chế trong năm vừa qua. Xin mời các vị khách mời cùng quý vị khán giả đón xem. Kết thúc kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 13, nhiều bộ luật sửa đổi đã được thông qua với nhiều điểm đáng chú ý. Tại luật doanh nghiệp sửa đổi được Quốc hội thông qua vào ngày 26 tháng 11, giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp chỉ còn 4 nội dung so với 10 nội dung như trước đây. Với thay đổi này, chỉ số khởi sự kinh doanh do Ngân hàng Thế giới xếp hạng có thể sẽ cải thiện được 60 bậc, từ vị trí 109 hiện nay lên vị trí khoảng 50 đến 60. Trong các nội dung được bỏ, thì việc bỏ ghi ngành nghề kinh doanh sẽ giúp giảm tải khoảng 2/3 lượng công việc của cơ quan đăng ký kinh doanh ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh. Luật cũng quy định doanh nghiệp có quyền quyết định về hình thức, số lượng và nội dung con dấu của doanh nghiệp theo quy định của pháp luật. Một số điểm đáng chú ý khác như là tạo điều kiện cho các cổ đông nhỏ khởi kiện quản lý công ty, tăng thẩm quyền của Đại hội đồng cổ đông. Doanh nghiệp nhà nước là doanh nghiệp do nhà nước sở hữu 100% vốn điều lệ, dự kiến sẽ giúp chỉ số bảo vệ nhà đầu tư theo tính toán của Ngân hàng Thế giới được cải thiện 100 bậc từ 157 lên thứ hạng số 60. Còn tại luật đầu tư sửa đổi, điểm mới nhất là sự thay đổi phương pháp tiếp cận khi làm luật. Thay vì chọn cho, nghĩa là cái gì cho thì ghi trong luật, đã chuyển sang cách chọn bỏ với 6 ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh. Luật cũng chỉ rõ 267 ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện. Tại luật sửa đổi bổ sung một số luật về thuế, sửa đổi cùng lúc 6 luật thuế, đã bỏ mức khống chế 15% đối với khoản chi quảng cáo và tiếp thị, tăng mức ưu đãi thuế và mở rộng đối tượng ưu đãi thuế, bổ sung đối tượng không chịu thuế giá trị gia tăng và giảm mức phạt chậm nộp tiền thuế từ 0,07% một ngày xuống còn 0,05% một ngày trên số tiền thuế chậm nộp. Quốc hội cũng đã thông qua luật đầu tư công và luật đấu thầu sửa đổi, đã bước đầu siết chặt kỷ luật ngân sách đối với đầu tư từ ngân sách nhà nước và trái phiếu chính phủ, tăng cường trách nhiệm giải trình của các cơ quan nhà nước có liên quan trong lựa chọn quyết định đầu tư và phân bổ vốn đầu tư. Trước đó, vào tháng 3 năm 2014, Chính phủ cũng đã ban hành nghị quyết số 19 NQCP về một số giải pháp cải thiện môi trường kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia. 50 giải pháp đã được đưa ra để cải thiện các chỉ số năng lực cạnh tranh quốc gia theo xếp hạng của Ngân hàng Thế giới, để đến hết năm 2015 đưa chỉ số môi trường kinh doanh của Việt Nam tối thiểu bằng với mức trung bình ASEAN 6. Vâng, thưa các khách mời, như tôi đã giới thiệu từ ban đầu là chủ đề của đối thoại ngày hôm nay đó là cải cách thể chế thì tạo nên một sự khác biệt của năm 2014. Vậy thì trong năm 2014 vừa qua thì chúng ta đã có những cái cải cách thể chế gì một cách đặc biệt? Thì trước là xin mời ý kiến của ông Cung rất là ngắn gọn về những cái cụ thể của năm 2014 vừa qua. Trước hết thì chúng ta đã chọn cải cách thể chế là một trong những khâu đột phá chiến lược. Thì trong mấy năm vừa rồi chúng ta liên tục thực hiện cải cách. Tuy nhiên tôi cho rằng năm 2014 đã thực sự là một năm cải cách tạo nên sự khác biệt so với rất nhiều năm trước. Nó thể hiện trên mấy điểm như sau. Điểm thứ nhất là chúng ta tiếp tục đơn giản hóa, hợp lý hóa cái gia nhập thị trường theo hướng là giảm bớt rào cản, giảm bớt chi phí
và rút ngắn thời gian. Và ở chỗ này nó thể hiện một cách đặc biệt là luật đầu tư đã bỏ hết tất cả những cái giấy đòi hỏi về giấy chứng nhận đầu tư đối với thì nhà đầu tư trong nước, và thu hẹp cái phạm vi yêu cầu cần phải có giấy chứng nhận đầu tư đối với doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài. Cái điểm thứ hai theo tôi cho rằng là cực kỳ quan trọng, đó là quyền tự do kinh doanh của doanh nghiệp được mở rộng thêm và được bảo đảm một cách chắc chắn hơn nhiều so với trước. Và nó thể hiện rằng là doanh nghiệp được quyền kinh doanh tất cả những gì mà luật không cấm. Và sau luật đầu tư đã quy định 6 ngành nghề cấm kinh doanh, 267 cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện. Và thực sự họ đã chuyển được cái chế độ là tự do kinh doanh những ngành nghề đã đăng ký sang thực sự là kinh doanh tất cả những ngành nghề pháp luật không cấm. Điều này không những là nó giảm cái chi phí mà nó còn giảm cái rủi ro, đặc biệt là rủi ro pháp lý, đẩy các doanh nghiệp chúng ta rơi vào cái bẫy như trước đây là gọi là bẫy kinh doanh trái phép. Như vậy cho nên cái quyền về tự do kinh doanh được an toàn hơn nhiều. Thì khi mà an toàn kinh doanh và tự do như thế thì tạo ra một cái niềm tin, cái lòng tin đối với họ trong việc là bỏ vốn ra hoạt động kinh doanh. Điểm thứ ba là tạo thuận lợi hóa trong hoạt động kinh doanh, giảm chi phí tuân thủ, mà điều này nó thể hiện thông qua thực hiện nghị quyết số 19 của chính phủ. Và điểm thứ tư tôi cho rằng cũng là một điểm rất mới so với trước, đó là thực sự chúng ta là khoan sức doanh nghiệp. Vì doanh nghiệp của chúng ta trong mấy năm vừa rồi cái tình trạng sức khỏe của họ bị giảm sút tương đối nhiều. Và bởi những cái luật thuế được bổ sung sửa đổi lần này, đặc biệt là luật thuế thu nhập doanh nghiệp, thực sự nó có một cái tư tưởng, một cái tinh thần là khoan sức doanh nghiệp để giảm cái gánh nặng thuế cho doanh nghiệp. Và một điểm thay đổi tôi cho rằng cực kỳ quan trọng mà đã nhiều năm thảo luận, đó là bỏ cái khống chế 15% chi phí quảng cáo đối với doanh nghiệp. Tất cả những điều nói trên thì chúng ta nhìn thấy cái giảm chi phí, giảm rủi ro, tăng độ an toàn trong hoạt động kinh doanh, tạo thuận lợi trong hoạt động kinh doanh. Từ đó cho nên tôi nghĩ rằng có một cái thực sự có một sinh khí mới, một cái động lực mới mà thể chế này là tạo ra cho môi trường kinh doanh từ năm 2015. Vâng ạ, đó là những cải cách có vẻ hết sức là tích cực đối với cộng đồng doanh nghiệp. Tuy nhiên nó đã đáp ứng được cái kỳ vọng, cái mong đợi của cộng đồng doanh nghiệp về một môi trường kinh doanh tốt hay chưa? Ông Lộc như thế nào? Trước hết là tôi nhất trí với những ý kiến khái quát của anh Cung. Tôi nghĩ là năm 2014 là một năm đã mở ra một cái giai đoạn khởi đầu của một cái giai đoạn đột phá về thể chế tiếp theo trong nền kinh tế nước ta, để đảm bảo thực thi đúng cái tinh thần của hiến pháp mới vừa được Quốc hội thông qua vào năm 2013. Và những cái sửa đổi vừa qua của cái hệ thống pháp luật chính sách cũng như thủ tục hành chính thì đã thực sự theo hướng đảm bảo cái quyền tự do kinh doanh của người dân và doanh nghiệp, đơn giản hóa tất cả các cái thủ tục hành chính và giảm bớt các cái chi phí cũng như là khoan sức dân. Nhưng mà tôi đặc biệt ấn tượng và đánh giá cao của cộng đồng doanh nghiệp ở chỗ là có lẽ lần đầu tiên mà chính phủ đã đưa ra được một cái công nghệ làm chính sách, một cái công nghệ để cải cách thủ tục hành chính mới mà chưa từng có. Đó là một công nghệ đặt toàn bộ tiến trình cải cách hành chính và cải cách thể chế của chúng ta trong tương quan so sánh quốc tế, trong việc vươn tới các cái chuẩn mực quốc tế. Và cái điều rất điển hình của việc này là chính phủ đã đưa ra nghị quyết 19 về cải thiện môi trường kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia. Lần đầu tiên chúng ta đã lấy chuẩn mực tiên tiến của các nước ASEAN, mức trung bình của ASEAN 6 là mục tiêu để áp đặt cho toàn bộ cái hệ thống hành chính của chúng ta phải đạt được cái mục tiêu này. Xét về ngày giờ và thời gian. Ví dụ như là cái thời gian để thực hiện các cái thủ tục nộp thuế của Việt Nam hiện nay là 872 giờ. Và chính phủ đặt ra một cái yêu cầu bắt buộc đối với cơ quan thuế trong vòng 2 năm phải giảm đến mức 171 giờ. Một cái giảm có tính chất đột biến. Và căn cứ cái đó là căn cứ của cái mức trung bình của ASEAN 6.
Và không phải chỉ trong lĩnh vực thuế mà trong tất cả các lĩnh vực khác cũng đặt ra những cái mục tiêu như vậy. Cho nên cái quá trình cải cách thể chế ở Việt Nam được đặt trong tương quan so sánh với khu vực và thế giới, và lấy chuẩn mực ASEAN làm chuẩn mực để Việt Nam vươn tới trong vòng những năm trước mắt. Và tôi nghĩ là cái công nghệ đó của cái hành chính là một công nghệ mới, và tôi cũng nghĩ là cái điều rất quan trọng là làm thế nào để cái công nghệ đó được áp đặt ra cho mọi lĩnh vực cải cách khác trong cái lĩnh vực kinh tế của chúng ta. Ví dụ như là sau những cái cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường kinh doanh như vậy, thì cái việc đảm bảo phân định cái chức năng giữa nhà nước và thị trường, cái việc chuyển giao và xã hội hóa các dịch vụ công cho xã hội và cho khu vực tư cũng phải thực hiện theo cái chuẩn mực của ASEAN 6. Hãy xem những kinh nghiệm tốt nhất về cải cách hành chính và môi trường kinh doanh các nước, trước hết là các nước ASEAN tiên tiến, người ta thực hiện như thế nào, thì cố gắng để học tập, để áp dụng vào trong môi trường kinh doanh của Việt Nam, để hướng tới cái mục tiêu là môi trường kinh doanh ở Việt Nam nó phải đạt tới cái mức hấp dẫn ngang bằng với các cái nền kinh tế tiên tiến nhất trong các nước ASEAN. Và tôi nghĩ đó là một cái mục tiêu và một cái công nghệ mà tôi nghĩ là chưa từng có, và nó sẽ tạo ra bước đột phá. Tôi cũng hoàn toàn nhất trí với ý kiến của tiến sĩ Nguyễn Đình Cung và tiến sĩ Nguyễn Vũ Tiến Lộc. Nhưng cảm nhận của tôi đi thì tôi lại có một cái cảm nhận nó thêm một chút ở hai điểm. Điểm thứ nhất ấy, là tôi thấy rằng là năm 2014 về vấn đề cải cách thể chế là cái năm hành động, tức là quyết định và làm rất nhanh. Đó là một cái điều mà chúng ta ghi nhận. Ví dụ như là có ý kiến của Thủ tướng Chính phủ, có cái việc so sánh, có cái khuyến nghị của Ngân hàng Thế giới, thì lập tức trong một thời gian rất ngắn là Bộ Tài chính đã ban hành ngay được một cái thông tư, mà cũng lần đầu tiên trong lịch sử là Bộ Tài chính ban hành một thông tư để sửa 7 thông tư liên quan đến vấn đề về thuế. Đấy là các doanh nghiệp là rất phấn khởi với những cái ràng buộc từ trước đó. Rồi sau đó là nghị định, Chính phủ ban hành một cái nghị định 91 cũng lại là sửa đổi 4 cái nghị định. Và vừa qua thì Quốc hội thông qua một cái luật mà sửa 3 luật về thuế và luật quản lý thuế. Thì tôi cho rằng đấy là tất cả những cái vướng mắc của các doanh nghiệp từ trước mà đã được phát hiện ra, được nêu ra, thì kỳ này về cơ bản đã được giải quyết. Và cái việc mà xóa bỏ cái trần 15% cái chi phí quảng cáo ấy chỉ là một thôi. Nhưng mà cũng xin lưu ý rằng là cái đó là cái mà đã tranh luận, mà đã nói với nhau rất nhiều lần rồi, nhưng mà mãi không sửa. Rất nhiều năm rồi. Mà ngay cả đến cái lần mà sửa cái luật thuế thu nhập doanh nghiệp vào năm 2013 thì chúng tôi cũng đã đấu tranh như thế, đã phát biểu rất nhiều lần trên rất nhiều các hội thảo rồi, nhưng rất nhiều các ý kiến của ban soạn thảo vẫn không nghe và vẫn cứ lo ngại, không tin tưởng. Thế còn một vấn đề thứ hai nữa gây ấn tượng ở tôi là cái việc sửa luật của chúng ta vừa rồi, những cái luật mà liên quan đến kinh doanh ấy, thì hướng đến phục vụ doanh nghiệp ở một cái mức độ là rất là thân thiện. Trong mấy ngày vừa rồi thì tôi có ngồi, tôi đọc toàn bộ các luật doanh nghiệp mới, là luật số 68, và tôi đối chiếu tương ứng với cái luật doanh nghiệp năm 2005. Và tôi mới thấy rằng cái này, theo thống kê của tôi thôi, có thể còn thiếu, nhưng ít nhất ở đó có 121 điều vừa mới hoàn toàn, vừa có cái nội dung mới do sửa đổi và bổ sung. Và điều rất đáng hoan nghênh là ở chỗ rất nhiều những vướng mắc của các doanh nghiệp trong việc đăng ký kinh doanh, thành lập doanh nghiệp, rồi quản trị doanh nghiệp đã được phát hiện, đã được nêu trên báo chí, thì hiện nay ở luật đã được sửa đổi. Tôi xin lấy một ví dụ thế này thôi. Ví dụ trước đây ở trong luật doanh nghiệp chúng ta quy định rằng cái họp đại hội cổ đông của cái công ty cổ phần bắt buộc phải có 75% mới 65% mới họp được lần đầu. Và như vậy thì rất nhiều công ty cổ phần đại chúng ấy không bao giờ họp được lần thứ nhất mà phải để họp lần thứ hai. Thì đến nay chúng ta đã quyết định này rút xuống, chỉ còn ở mức lần đầu tiên là 51% và lần thứ hai là 33%. Như vậy thì đấy là một cái tháo gỡ để cho doanh nghiệp không bị tốn kém vào một cái việc rất vô ích. Bởi vì thế này, người ta không triệu tập được đại hội cổ đông nhưng người ta đã phải thuê hội trường này, ta đã phải làm tất cả rồi. Rồi cái hôm đó không họp được nữa thì lại phải tổ chức đến lần sau. Đấy chỉ là một ví dụ thôi. Còn lại rất nhiều điểm ở trong luật doanh nghiệp đã được sửa đổi và theo một cái hướng rất tiến bộ. Đấy là hai cái cảm nhận mà tôi cho rằng đấy là những cái tiến bộ rất là đáng ghi nhận
của cái việc cải cách thể chế năm 2014. Vâng, ba khách mời đều có những cảm nhận rất là tích cực, rất là lạc quan. Vâng, và chúng tôi cũng cảm thấy rất là vui với những cái cảm nhận của các khách mời như vậy. Không biết là doanh nghiệp mình thì nghĩ thế nào ạ? Ở góc độ doanh nghiệp thì tôi chỉ nhận thấy là dễ chịu hơn rất nhiều, đặc biệt là cái kê khai thuế và các thủ tục nộp thuế và cái tháo bỏ cái trần chi phí quảng cáo. Cái đó đáng nhẽ phải làm từ rất lâu rồi, vì nó thẳng là nó vô lý quá. Một sản phẩm vào thị trường thì nhất định nó có một cái giai đoạn là chỉ có lỗ chứ không thể có lãi được. Thì chúng ta ngay từ đầu chúng ta đã chặn cái đó. Cho nên thực ra chúng ta tự làm mất cái lợi thế cạnh tranh. Nhưng lần này bỏ cái điều đó là một điều nó rất mừng cho doanh nghiệp, rất mừng. Trước họ sợ lắm, bởi vì làm thì khai không cẩn thận là chết, bị quy ngay. Nhưng bây giờ thì chúng ta đã bỏ được cái đó là một cái điều rất là mừng, rất là mừng. Và hai cái đó là hai cái doanh nghiệp thường họ cảm nhận thấy rõ nhất. Và còn thì những doanh nghiệp đã hoạt động rồi thì cái thủ tục đăng ký các thứ thì không ảnh hưởng đến họ nữa. Thế nhưng mà cái đó là cái mà họ sẽ cảm nhận rõ nhất. Ở góc độ doanh nghiệp của tôi thì tôi cũng thấy cái đó là từ các nhân viên phụ trách về kế toán thì họ cũng đã giảm được cái áp lực công việc cho họ, và họ thực ra giải phóng được sức lao động họ rất nhiều. Thậm chí là ngồi tại nhà có thể giải quyết được. Chứ ngày xưa thì đúng là rất là vất vả. Tức là cứ đi lại thôi. Nhưng bây giờ thì nó đỡ rất nhiều. Như vậy có thể nói là năm 2014 là chúng ta đã có những cái đột phá và rất là tích cực. Tuy nhiên rằng là như tôi đã hỏi từ ban đầu hỏi ông Lộc là nó có đạt được cái kỳ vọng, cái mong đợi của doanh nghiệp hay chưa, hay nó vẫn còn có những cái điểm gì mà chúng ta còn cần phải lưu ý ạ? Trước hết phải nói rằng cái niềm tin của doanh nghiệp đang trở lại. Doanh nghiệp rất tin vào cái giai đoạn đột phá về cải cách thể chế sẽ được triển khai một cách triệt để. Ông Lộc có một cái minh chứng gì cụ thể về cái việc là niềm tin của doanh nghiệp đã trở lại không ạ? Bây giờ thì chúng tôi đã tiến hành một số cái khảo sát về nghiên cứu của VCCI thì cho thấy rằng cái tỷ lệ các cái doanh nghiệp quyết định là sẽ mở rộng sản xuất đầu tư kinh doanh trong năm tới là cao hơn so với trước đây. Và gần đây ấy, thì qua một số cái khảo sát của cái cộng đồng kinh doanh ngoài nước, của Eurocharm, rồi của AmCham, rồi của các nhà kinh doanh Hoa Kỳ, Nhật Bản, vân vân, thì người ta đều thấy cái chỉ số niềm tin đối với môi trường kinh doanh của Việt Nam cao hơn trước. Và lần đầu tiên thì Việt Nam đã vượt qua Trung Quốc để trở thành một cái địa điểm hấp dẫn đầu tư số 1 của họ đối với các nhà kinh doanh quy mô vừa và nhỏ của Nhật Bản. Và Việt Nam thì cũng từ vị trí thứ 14 chuyển lên vị trí thứ 4 trong con mắt của các nhà kinh doanh Hoa Kỳ khi chọn một cái địa điểm đầu tư kinh doanh. Hay là các nhà kinh doanh của các cái nước EU tại Việt Nam thì họ đánh giá rằng môi trường kinh doanh của Việt Nam đang chuyển động theo hướng tốt và rất tốt. Vân vân, còn nhiều những cái đánh giá như vậy trong cái con mắt của các nhà đầu tư kinh doanh. Thế tuy nhiên tôi cũng phải nói rằng đấy là niềm tin. Thế còn chỉ chính sách bao giờ cũng có một cái độ trễ. Tất cả những đột phá vừa rồi chúng ta vừa nói thì cần phải có một cái thời gian để đi vào thực tiễn. Nhưng mà khi thấy cái động thái như vậy thì cộng đồng doanh nghiệp đã rất tin tưởng. Thế tuy nhiên chúng ta nói là cái động thái về giảm thời gian nộp thuế hay là các cái động thái về cải cách cái thủ tục hành chính để giảm cái thời gian cho các cái doanh nghiệp thực hiện các cái thủ tục hành chính. Thì thật ra thì cho đến cuối năm thì gần như là các cái hệ thống, các cái chính sách đó thì bắt đầu mới được hoàn thiện về bước đầu tiên. Ví dụ như là để đơn giản một số cái thủ tục về thành lập doanh nghiệp, về đăng ký kinh doanh hay là đầu tư hay là thuế má thì cũng phải kỳ họp Quốc hội vừa rồi thì mới thông qua những sửa đổi luật cần thiết, hay là các nghị định của chính phủ hay là các cái thông tư thì cũng những tháng cuối năm thì mới được ban hành. Cho nên cái tác động của cái hệ thống chính sách này nó đối với doanh nghiệp nó sẽ tác động vào năm 2015 và những năm tiếp theo, chứ chưa tác động ngay được trong cái năm 2014. Cho nên đấy là có một cái độ trễ của chính sách. Nhưng vấn đề thứ hai là vấn đề quan trọng hơn rất nhiều. Đó là ok, chính sách trên giấy tờ là như thế, còn trên thực tế thực hiện là như thế nào mới là điều quyết định. Quyết tâm của Quốc hội, của Chính phủ, quyết tâm của các bộ ngành là thế. Nhưng mà cái quyết tâm đó, cái chương trình hành động đó có tác động thực sự đến cái việc
tiếp sức cho các cái doanh nghiệp để vượt qua giai đoạn khó khăn hiện nay để phát triển hay không, nó tùy thuộc vào hành vi của đội ngũ cán bộ công chức ở cơ sở. Chúng ta đều biết là trong một hệ thống thì cái khâu yếu nhất sẽ quyết định tốc độ của hệ thống, cái khâu chậm nhất sẽ quyết định tốc độ của cả một hệ thống. Mà cái khâu chậm nhất hiện nay chính là cái khâu thực hiện ở cơ sở. Cho nên làm sao cho tư tưởng của chính sách, những cái thiết kế về pháp luật hay chính sách, những cái chuẩn mực của ASEAN có thể trở thành cái hành động cụ thể hàng ngày của đội ngũ cán bộ công chức, những người trực tiếp hàng ngày tiếp xúc với người dân và doanh nghiệp. Làm sao phải có sự nhất quán từ chính phủ tới từng công chức ở các địa phương, có một cái sự đồng tốc, có một cái sự nhất quán, thì chúng ta mới tạo ra thực sự một cái bước đột phá về cải cách thể chế và cải cách hành chính ở nước ta. Và cộng đồng doanh nghiệp đang trông đợi ở cái điều này trong thời gian sắp tới. Trước đây chúng ta vẫn nói là chính sách của chúng ta rất là tốt, luật pháp thì rất là ok, thế nhưng mà nó cứ vướng ở cơ sở và nó không thực hiện thành công như là cái mục tiêu chúng ta đề ra, đó chính là khâu tổ chức thực hiện. Cho nên cải thiện cái khâu tổ chức thực hiện ở cấp cơ sở thì đang là một yêu cầu quan trọng nhất hiện nay. Chúng ta phải nói là những thay đổi của năm nay thì có một số cái, ví dụ như luật thuế thì có hiệu lực từ mùng 1 tháng 1 2015. Nhưng các luật khác thì có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7 năm 2015. Tuy nhiên mình nhìn rộng thêm một tí thì thấy rằng là kinh tế vĩ mô ổn định và lạm phát thấp ở mức ổn định và lạm phát thấp, thì cái chỗ này cái cơ hội để giảm lãi suất là rất lớn. Và khi mà giảm thêm lãi suất có nghĩa là giảm chi phí cho doanh nghiệp. Cái điểm thứ hai là giá dầu cũng giảm và người ta dự đoán là tiếp tục giảm, và như thế đó cũng là một cái nguồn để giảm thêm chi phí cho doanh nghiệp. Và cùng với luật đã tạo ra giảm chi phí tuân thủ, giảm chi phí giao dịch, đồng thời đó thì mở ra cái quyền tự do kinh doanh và mở ra tính năng động sáng tạo, khuyến khích năng động sáng tạo và tự chủ kinh doanh cho doanh nghiệp. Thì tất cả những cái điểm này nó hội tụ, nó kết hợp tác động cùng một lúc, thì tôi cho rằng là nó sẽ chấm dứt. Tôi nghĩ rằng những tác động này nó sẽ chấm dứt cái quá trình, một cái giai đoạn mà sức lực của doanh nghiệp bị hao mòn bởi cái lãi suất và bất ổn kinh tế vĩ mô, tất cả những cái điều đấy. Thì và bắt đầu từ đây thì người ta bắt đầu củng cố lại cái tiềm lực của họ để bắt đầu phát triển. Thì tôi cho rằng đây là một cái cơ hội rất lớn để phục hồi lại sức khỏe của cộng đồng doanh nghiệp tư nhân ở trong nước. Thì đấy là cái mà mọi người nhìn như thế thì nhìn thấy là lạc quan. Tuy nhiên cái việc thực hiện, tôi cho rằng là cái điều kiện đầu tiên mà cần thiết để thực hiện tốt là luật nó phải tốt, chính sách nó phải tốt, thì thực hiện nó mới tốt được. Còn nếu chính sách mà không tốt thì chắc chắn là thực hiện nó không tốt. Cho nên tôi nghĩ rằng là ai đó mà nói rằng là chính sách tốt rồi mà thực hiện nó không tốt thì tôi hay phản đối lắm. Vì tôi cho rằng là thực hiện không tốt là trước hết là vì luật, chính sách nó không tốt, luật nó không tốt. Cho nên là thực hiện nó không tốt. Cho bây giờ mình nhìn rằng là nếu mà luật pháp phải rất rõ ràng. Rõ ràng như thế thì là 3 ngày anh phải đăng ký kinh doanh thì chủ 3 ngày từ ngày nhận hồ sơ. Thì tính từ ngày nhận hồ sơ thì tính như 3 ngày như thế, nó rõ ràng như thế. Thì rõ ràng là những cái thứ như vậy theo tôi là nó minh bạch, nó rõ ràng, mọi người giám sát được. Và từ đó nó tạo ra áp lực đối với công chức phải thực hiện. Kết hợp với đó thì tôi nhìn thấy một cái sự thay đổi tương đối rõ nét. Như anh Tiền nói là hành động, tức là Thủ tướng Chính phủ, các phó thủ tướng, đặc biệt có một số bộ trưởng nữa cũng phải nói là rất hăng hái trong việc thực hiện. Và như thế thì nó tạo áp lực cho công chức. Vấn đề chỗ là chúng ta phải truyền những cái thông điệp của thủ tướng, của một số bộ trưởng đến tất cả các bộ trưởng, đồng thời đó chuyển nó thông điệp đến tất cả các chủ tịch các tỉnh. Và như thế thì trong cả cái bộ máy hành chính nó vận động như vậy thì tôi tin rằng là và đến lúc này thì cũng với áp lực của hội nhập, với áp lực của việc là phải phục hồi cái tăng trưởng kinh tế, thì tôi tin rằng là những cái việc nó
là thực hiện được. Vâng, nhưng mà tôi nghĩ là liệu là chính sách tốt thì việc thực thi có tốt hay không ạ? Thực ra tôi vẫn cảm thấy là vẫn rất là lo lắng. Tôi nghĩ là chưa chắc chính sách tốt về thực thi là tốt. Tôi nói chính sách tốt là điều kiện cần thiết. Điều kiện cần chưa đủ. Chưa đủ. Chứ mà nói là chính sách không tốt thì không thể thực hiện tốt được. Tôi nhưng khi rất có trường hợp là chính sách tốt nhưng thực thi vẫn không tốt. Thì đấy là điều kiện vẫn có như thế. Và ở đây tôi nói luôn một tiện thể này. Ngay cả hệ thống luật của chúng ta vừa ban hành. Nói như anh Cung ấy, tôi hoàn toàn đồng ý một khi luật đã rất rõ ràng như anh nêu ra. Trong một điều khoản của luật nên nói rằng là việc giải quyết đăng ký kinh doanh trong thời hạn 3 ngày. Cái đấy là để tôi kiểm soát được, đúng không? Trước đây là 15 ngày, bây giờ anh rút một nhát xuống bằng 3 ngày. Tôi rất phấn khởi khi đọc cái luật đến cái chỗ đấy. Thế nhưng tôi lại nói rằng là ngay cả trong luật của chúng ta vừa rồi vẫn còn có những điểm chưa thật triệt để. Ví dụ như đầu tư. Luật đầu tư thì bây giờ có cái danh mục cấm kinh doanh này là ok rồi. Đó. Nhưng cái danh mục kinh doanh có điều kiện ấy thì trên thực tế là tôi chỉ đánh giá thế này. Đây là lần đầu tiên các cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện đã được cập nhật và hệ thống hóa lại ở một phụ lục của một luật, một văn bản luật. Nhưng câu hỏi quan trọng hơn là cái điều kiện đó là gì thì chưa được giải quyết. Và trên thực tế là hiện nay cái hiện tượng là tranh thủ vì luật đầu tư không quy định, cho nên hiện tượng là chuyển từ cái việc là khi cứ đủ điều kiện kinh doanh thì là tự động được kinh doanh sang thành phải cấp phép là bắt đầu. Tôi lấy ví dụ một cái việc rất rõ thì vừa rồi tôi đi họp cùng với Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội tại Quảng Ninh thảo luận về cái luật kế toán. Luật kế toán trước đây thì cho cái lĩnh vực dịch vụ kế toán này là có bằng cái điều kiện, nếu đủ điều kiện thì đến đăng ký hành nghề với Hội Kế toán và Kiểm toán Việt Nam và anh cứ như thế là anh thực hiện. Nhưng bây giờ Bộ Tài chính bỏ cái đó và đưa vào cái dự thảo luật là đã có chứng chỉ hành nghề kế toán rồi nhưng vẫn phải đi đăng ký hành nghề với Bộ Tài chính. Sau khi đăng ký hành nghề với Bộ Tài chính rồi thì cái doanh nghiệp ấy phải xin một cái giấy phép, giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh. Như vậy tức là nâng lên một cấp. Và riêng cái công ty trách nhiệm hữu hạn mà làm dịch vụ kế toán ấy, thì tôi đếm ra là cái dự thảo luật mới bây giờ là có 9 điều kiện. Như vậy có nghĩa là thế này, vì chúng ta không quy định rõ ở trong luật là điều kiện đấy là điều kiện gì, thì bây giờ là người ta bắt đầu mọc thêm các điều kiện. Người ta đồng ý là cái đấy là lĩnh vực ấy là lĩnh vực có kinh doanh có điều kiện, nhưng chúng ta chỉ dừng đến đấy thôi. Đấy là một cái điều nó chưa triệt để. Và tôi tin rằng ấy, cái đó có thể nó dẫn đến cái tình trạng này, do cái hướng dẫn quy định, do cái luật khác. Vì cái luật chuyên ngành mà, luật doanh nghiệp nhường tất cả những chuyện đấy cho luật chuyên ngành. Luật chuyên ngành người ta ban hành ra, và nếu người ta thuyết phục giỏi, Quốc hội đồng ý là coi như một cái quyền kinh doanh của doanh nghiệp là có thể là bị hạn chế. Và chưa hẳn nó đã đúng. Còn nếu nó đúng thì không nói gì. Thế này chắc chắn là nó không đúng. Anh mà nó không đúng. Nhưng mà rồi tôi cho rằng là nó không đúng. Nhưng mà rồi có thể là người vẫn thông qua. Cái đấy là một vấn đề, và còn chưa nói đến chuyện này, cái tầng của luật của chúng ta ấy, là nó không phải là như ở các nước là cứ ban hành luật, cứ luật mà thực hiện. Đây nó còn có nghị định, xong đến thông tư. Cho nên tôi nghĩ rằng là để cho các cái luật mà chúng ta vừa ban hành và với rất nhiều kỳ vọng rồi chúng ta vừa nêu rất nhiều điểm tiến bộ ấy, thì cần thiết phải có một cái tổ hay là một cái bộ phận nào đó giám sát cái việc ban hành các cái văn bản dưới luật để cho nó cùng cái thời điểm là mùng 1 tháng 7 là có cục, nó đúng như cái khoản 1 điều 8 của luật ban hành các văn bản quy phạm pháp luật ấy. Tức là các văn bản hướng dẫn chi tiết phải được ban hành cùng để có hiệu lực cùng với cái thời điểm có hiệu lực của luật. Chứ còn tình trạng chậm ban hành các văn bản quy phạm pháp luật là một cái điều cực kỳ phổ biến. Và xin thưa với các anh này, tôi ngồi tôi tẩn mẩn tôi thống kê này, thí dụ thôi, tôi lấy một cái thí dụ mà tôi cũng đã phát biểu trình bày với các đồng chí của Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội rồi. Này, riêng cái luật quản lý nợ công ấy có một cái nghị định chậm 1208 ngày. Tức là luật có hiệu lực từ mùng 1 tháng 1 năm 2010 mà cái nghị định hướng dẫn ấy ban hành vào năm 2013. Và tôi ngồi tôi tính ra đấy là hiện tượng rất phổ biến. Nếu như chúng ta không siết cái kỷ cương chỗ ấy vào ấy thì tất cả những cái điều rất tốt của luật kia nó sẽ bị ảnh hưởng. Tất nhiên là có những điều không bị ảnh hưởng, bởi vì thế này, như luật doanh nghiệp chẳng hạn thì tôi cho rằng là các anh rất kỹ rồi, rất cụ thể, có rất nhiều điều không cần phải hướng dẫn nữa, cứ thế mà làm. Thì có đâu khoảng 4 năm gì một vấn đề gì đấy thôi là có khi ở dưới là chính phủ quy định chi tiết điều này thôi, còn lại là cứ thế mà làm. Nhưng mà không phải cái gì đâu, các cái luật khác, đặc biệt như luật thuế chẳng hạn, luật thuế là luật khung nhất trong tất cả các luật khung của Việt Nam, cho nên đấy là không thể không có nghị định được, mà nghị định rồi chưa đủ và phải có thông tư nữa. Nên đấy là cái mà tôi cho rằng là
chúng ta cũng cần thấy rằng ấy là có luật tốt phải tiếp rồi, tục làm nữa. Tức là có luật tốt rồi nhưng chưa hẳn thực hiện đã tốt. Nói về thách thức của cải cách thì nó còn nhiều lắm. Nó còn nhiều lắm. Không đúng rồi, ở đây chúng ta đang bàn thì chỗ này thì thực ra tôi đồng ý với anh Tiền là họ mới xác định cái danh mục ngành nghề kinh doanh có điều kiện thôi, chứ còn điều kiện kinh doanh thế nào đấy là điều quan trọng. Cái điều này thì rất cần phải sửa đổi. Hiện nay chúng tôi thống kê nó còn điều kiện kinh doanh nó nhiều tầng rất là, và tổng kết lại có khoảng hơn 5.000 cái điều kiện kinh doanh. Đấy là nó còn có thể nó đẻ ra hàng ngày hàng giờ những cái điều kiện kinh doanh loại này. Và những điều kiện kinh doanh loại này chứng tỏ ra những thứ mà phải lấy tinh thần của hiến pháp, như là lời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, tôi cho rằng là tôi rất là chia sẻ này. Chủ tịch nói rằng là cái điều kiện kinh doanh nghĩa là hạn chế quyền kinh doanh. Đúng. Mà đã hạn chế quyền kinh doanh thì phải theo cái khoản 3 khoản 2 điều 14 của hiến pháp là cho chỉ hạn chế được quyền của kinh doanh là chỉ có hạn chế vì lợi ích quốc gia, vì trật tự công cộng, vì sức khỏe của cộng đồng. Chúng tôi chỉ hạn chế trong lĩnh vực đấy thôi. Và nếu hạn chế quá mức đó thì đó là coi như là hạn chế kinh doanh. Và chính những cái điều mà chúng ta hàng nghìn cái điều kiện kinh doanh này chính là những cái rào cản gia nhập thị trường. Rào cản gia nhập thị trường làm cho thị trường nó trở nên méo mó, và ông nào đã vào rồi thì ông đấy có một cái giữ cái vị thế độc quyền và có những cái khoản điều tô lớn, và chính những cái đoạn điều tô lớn này nó lại làm cho cái thị trường nó trì trệ. Các cơ quan nhà nước thì quản theo cái lối là mình có năng lực đến đâu thì quản đến đó. Cho nên là họ thích dùng giấy phép, họ thích sử dụng có quyền lực và thuận tiện cho người ta. Và chính vì cái điều này là chính cái điều này cần phải thay đổi một cách triệt để, như là luật đầu tư và luật doanh nghiệp theo cái lối tư duy là chọn bỏ chứ không phải chọn cho, thay thế chọn bỏ. Tức là tôi chỉ cấm hoặc là hạn chế vụ này thôi, còn tất cả những thứ anh phải và anh được tự do kinh doanh. Và như vậy thì cơ quan nhà nước lúc này phải thay đổi rất là nhiều, từ cái việc là chức năng của nhà nước, công cụ quản lý nhà nước, nhưng cách thức quản lý là quản lý theo nhu cầu phát triển, quản lý phục vụ phát triển, chứ không phải là quản lý do theo có năng lực của tôi đến đâu thì tôi quản đến đó. Và cái bộ máy phải chấp nhận cái sáng tạo và thúc đẩy cái sáng tạo. Còn bởi vì điều kiện kinh doanh nó chỉ quy định như thế này là phải kinh doanh thế này, nhưng trong hoạt động kinh doanh thì nó vô cùng đa dạng. Và như thế thì nhiều khi nếu như chúng ta không thay đổi những điều kiện kinh doanh này thì nhiều khi những ông sáng tạo, những ông đổi mới trở nên là những ông vi phạm điều kiện kinh doanh. Vi phạm cái điều kiện kinh doanh nghĩa là vi phạm pháp luật. Đấy là cho nên là đặt người ta nhiều rủi ro này, thì rõ ràng là cái hệ thống điều kiện kinh doanh này là phải thay đổi. Và đây thực sự là một thách thức rất lớn đối với những người triển khai thực hiện luật. Nhưng vấn đề ở chỗ là khi Quốc hội thảo luận điều này thì cũng đã thảo luận rất là kỹ, ở chỗ là sau này Quốc hội mà ban hành luật thì cũng phải lấy cái chuẩn mực cách tiếp cận của luật doanh nghiệp và luật đầu tư để áp vào mà sửa các cái luật khác. Thì đây là vai trò rất lớn của Quốc hội. Người gác cổng của các cái luật chuyên ngành sẽ được bổ sung sửa đổi sau này. Thì đây là một cái điểm mà tôi cho rằng thực sự là thách thức. Đây không chỉ là thay đổi cách thức thực hiện, mà đây thay đổi cái tư duy, thay đổi tư duy, thay đổi cái năng lực quản lý. Vâng, thưa các khách mời, và để làm rõ hơn những nội dung mà chúng ta vừa trao đổi thì xin mời các vị khách mời cùng quý vị khán giả đón xem một phần tổng hợp tiếp sau đây của chúng tôi. Trong năm 2014 có rất nhiều cải cách thể chế có lợi cho doanh nghiệp. Rõ ràng nhất là việc thay đổi các hệ thống pháp luật, trong đó nhiều bộ luật đã được Quốc hội thông qua như luật doanh nghiệp, luật đầu tư đổi mới, luật kinh doanh bất động sản, luật nhà ở v.v. Có rất là nhiều cái luật mà nó liên quan đến doanh nghiệp. Đồng thời chính phủ cũng đưa ra rất là nhiều cái nghị định thay đổi một số các cái việc quản lý mà có lợi cho các doanh nghiệp, kéo giảm cái thời gian doanh nghiệp phải tiếp xúc với thủ tục hành chính. Cái cải cách thứ hai mà chúng tôi thấy được là
công nghệ thông tin nó được ứng dụng vào trong các cái hoạt động quản lý, đặc biệt là quản lý các cái sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp. Nhà nước đã đưa vào quản lý đăng ký đầu tư qua mạng, khai báo hải quan qua mạng, khai báo thuế qua mạng, vân vân. Những ứng dụng công nghệ thông tin này nó đã tạo ra một cái sự thuận lợi và nó giảm đi những cái chi phí bất hợp lý cho các doanh nghiệp, đặc biệt là nó góp phần để chống những cái việc nhũng nhiễu doanh nghiệp trong cái việc mà quan hệ với các cơ quan quản lý nhà nước. Điểm chung của các đạo luật là việc cải tiến về mặt thủ tục, rút ngắn thời gian tiến hành thủ tục hành chính, đồng thời tăng quyền tự do kinh doanh cho các doanh nghiệp, các nhà đầu tư. Bên cạnh đó, những đạo luật vừa qua cũng góp phần tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp trong những hoạt động liên quan đến đầu tư, kinh doanh, cũng như góp phần vào việc kiểm soát đầu tư kinh doanh vốn nhà nước. Theo các luật sư và chuyên gia kinh tế, một trong những điểm cải tiến lớn nhất là luật nhà ở và luật kinh doanh bất động sản mở rộng, với việc cho người nước ngoài được mua nhà ở tại Việt Nam. Đó cũng là yếu tố góp phần giải tắc nghẽn bất động sản ở Việt Nam hiện nay. Cải tiến lớn nhất của cái luật nhà ở và luật kinh doanh bất động sản là cái việc cho người nước ngoài được mua nhà. Tôi cho rằng cái quy định nó phù hợp với cái tiến trình hội nhập quốc tế. Điều đó thể hiện rằng chúng ta cam kết cho nhà đầu tư nước ngoài được đầu tư làm ăn sinh sống lâu dài ở Việt Nam. Tuy nhiên, giữa cái quy định và cái triển khai trên thực tế là một vấn đề không hề đơn giản. Về bản chất thì để kiểm soát được cái hoạt động này thì tôi cho rằng là cần phải có những cái quy định, những cái hướng dẫn rõ ràng từ những cái chính phủ, Bộ Xây dựng cũng như các cơ quan khác để tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư mua nhà. Tôi cho rằng là về thực chất nó cũng chẳng có ảnh hưởng gì lớn lao đối với cái hoạt động kinh doanh bất động sản ở Việt Nam. Tuy nhiên nó sẽ có một cái tín hiệu đáng mừng đối với cái thị trường bất động sản ở cái phân khúc cao cấp. Việc Quốc hội vừa thông qua luật đầu tư và luật doanh nghiệp sửa đổi chính là sự thể hiện mạnh mẽ của cải cách thể chế kinh tế. Cải cách thể chế kinh tế xét cho cùng là làm sao xây dựng được một khung khổ luật pháp tiên tiến, hiện đại để khai thác được các tiềm năng, lợi thế của Việt Nam. Sửa đổi luật cũng là để phù hợp với Hiệp định của Hiến pháp sửa đổi năm 2013, đó là đảm bảo quyền tự do kinh doanh của công dân. Hai luật này có thể nói đã thực hiện một cách quyết liệt tư tưởng đổi mới của Hiến pháp, cũng như tư tưởng đổi mới của cải cách thể chế kinh tế. Nó chính là hiện thân, là hành động của cải cách thể chế kinh tế. Từ 1 tháng 1 năm 2015 thì có 13 cái bộ luật người ta có hiệu lực. Và từ 1 tháng 7 thì có rất nhiều bộ luật quan trọng, đặc biệt là luật doanh nghiệp và luật đầu tư có hiệu lực từ 1 tháng 7. Chúng tôi thấy là từ đây tới đó còn có nhiều cái mà các cơ quan quản lý nhà nước cần phải tích cực hơn, là làm thế nào từ đây đến ngày có cái bộ luật doanh nghiệp và luật đầu tư có hiệu lực thì những bộ luật khác, những cái thông tư nghị định khác nó chưa phù hợp với những cái quy định mới thì cần lúc phải đổi, để đến khi mà luật nó có hiệu lực thì nó đồng bộ. Làm sao môi trường kinh doanh của Việt Nam cũng phải tốt hơn để doanh nghiệp yên tâm, không cần bị lo ngáy ngáy lúc nào có thể cũng bị sờ gáy. Rồi thứ hai là không cần phải lo thời gian để đi ngoại giao, đối ngoại với các cấp các ngành, chi phí và thời gian như vậy thì rất tốn kém và cực kỳ, đặc biệt là thời gian, vừa mất thời gian vừa nặng nề tâm trạng. Cải cách thể chế kinh tế có thể nói đây là vấn đề mang tính thời sự. Tính đến thời điểm này, mọi người dân, mọi doanh nghiệp, các cơ quan quản lý, các đối tác phát triển của Việt Nam đều đã nhận thấy rằng những tác động giúp Việt Nam phát triển mạnh mẽ trong 30 năm qua, như khai thác tài nguyên, tăng đầu tư, đang dần dần thu hẹp dư địa. Do đó, cải cách thể chế kinh tế để tạo ra xung lực mới cho nền kinh tế là đòi hỏi khách quan và cần thiết. Vấn đề là làm thế nào để việc cải cách diễn ra đồng bộ, tạo môi trường kinh doanh bình đẳng và lành mạnh. Vâng, phần tổng hợp vừa rồi thì đã cho thấy sự công nhận của cộng đồng doanh nghiệp đối với những cải cách thể chế tích cực trong năm 2014 vừa qua. Tuy nhiên là điều này đã thực sự là đáp ứng được kỳ vọng của doanh nghiệp hay chưa? Tôi cho rằng là đáp ứng được một phần nhưng mà nó chưa hoàn toàn đáp ứng hết mong đợi của họ đâu. Cái mong ước lớn nhất khi mà chúng ta cải cách thể chế, cải cách cơ chế đó là tạo được cái môi trường bình đẳng. Đấy mới là cái gốc của vấn đề. Nhưng mà chúng ta có thể sửa được luật để mà tạo điều kiện thuận lợi hơn cho doanh nghiệp kinh doanh.
thì cũng rất là tốt, có thể thúc đẩy, nhưng nó sẽ tốt hơn rất nhiều nếu chúng ta tạo được một cái môi trường kinh doanh mà nó bình đẳng. Tất nhiên là cũng có thể vì một cái đặc thù chính trị chúng ta, nền kinh tế quốc doanh chiếm vai trò chủ đạo chẳng hạn như thế. Thế nhưng mà thực ra nếu chúng ta không nhìn vào bản chất vấn đề, các doanh nghiệp quốc doanh chúng ta thì nộp thuế có bằng được Samsung hoặc bằng được Apple không? Chắc là không thể bằng được. Vì vậy mà cái mong ước lớn nhất của doanh nghiệp đó là cải cách thể chế thế nào đó để mà tạo ra một sân chơi bình đẳng ở góc độ tiếp cận vốn, tiếp cận tài nguyên. Đấy mới là cái chúng tôi về ở góc độ doanh nghiệp nhìn là thấy. Đấy là góc độ doanh nghiệp Tệ Linh đúng không ạ? Các doanh nghiệp khác thì tôi nghĩ các doanh nghiệp khác cũng cùng tâm chắc sự chắn vậy. luôn. Ông Lộc có thấy đó là tôi muốn khẳng định một cái điều là đúng là doanh nghiệp đang có niềm tin, và có được niềm tin là cái điều rất là quan trọng, nhưng mà nuôi dưỡng cái niềm tin của doanh nghiệp đó còn khó hơn rất nhiều. Và chúng ta đã thấy một cái bước khởi động cái quá trình đột phá về thể chế, nhưng mà cái chặng đường sắp tới thì còn rất là gian nan đối với cả chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp. Làm sao để có một cái hệ thống thể chế tương đối hoàn thiện, đồng bộ, theo hướng đảm bảo cái quyền tự do kinh doanh của người dân và doanh nghiệp, đảm bảo bình đẳng giữa các thành phần kinh tế. Và chúng ta đã có rất nhiều những cái nỗ lực để tạo nên một cái môi trường kinh doanh thuận lợi, tiện hơn. Nhưng mà đối với cộng đồng kinh doanh thì không chỉ là vấn đề thuận lợi. Một vấn đề rất quan trọng đó là vấn đề an toàn. Hiện nay qua những cái khảo sát của VCCI, đặc biệt là qua cái chỉ số PCI cho thấy là môi trường kinh doanh đã có những đột phá về cái sự tạo thuận lợi cho các cái doanh nghiệp. Họ đã làm ăn kinh doanh dễ dàng hơn. Nhưng họ cũng cần một cái thiết chế để bảo đảm cái quyền lợi của họ một cách bền vững hơn. Các cái thiết chế pháp lý. Làm sao khi các tranh chấp xảy ra thì họ được bảo vệ quyền lợi một cách hợp pháp. Nó có gắn với cái việc là môi trường bình đẳng của ông Như không ạ? Đúng rồi. Cái môi trường, thôi tôi thực ra thì bây giờ từ từ tôi nói. Tức là cái việc thuận lợi, tôi đồng ý là cái việc thuận lợi là một yêu cầu. Nhưng một cái quan trọng hơn đấy, đó chính là đảm bảo một cái môi trường bình đẳng. Thì cái điều đó là đúng rồi. Thế nhưng vấn đề là không phải chỉ thuận lợi, không phải chỉ bình đẳng, mà cần phải an toàn. Chẳng hạn như nếu mà trong giai đoạn tới khi chúng ta đang cần những đột phá, và đặc biệt là các cái doanh nghiệp cần phải đột phá. Mà khi đột phá tức là phải dấn thân, phải làm những cái mới, phải có những cái sáng tạo. Và doanh nghiệp rất mong muốn là khi doanh nghiệp có những cái thất bại, có những cái sai lầm, thì nhìn nhận đúng, đánh giá đúng cái thất bại sai lầm đó và hậu quả của nó. Tránh cái tình trạng hình sự hóa các cái mối quan hệ kinh tế dân sự. Cái hình sự hóa cũng đang là một cái vấn đề rất lớn, rất đáng lo lắng của các doanh nghiệp. Chúng ta cần có sự sáng tạo, cần có sự vượt lên. Thì cái môi trường kinh doanh phải đảm bảo cái sự an toàn cho họ. Và cũng đảm bảo cho họ trong quá trình xử lý các tranh chấp họ được đảm bảo công bằng. Chứ quá trình xử lý các tranh chấp hiện nay là một là cái thủ tục còn phức tạp, còn phiền hà. Và thứ hai là cái chi phí còn lớn. Và thứ ba là nhiều khi còn không công bằng. Và cái việc thực thi các cái quyết định của cơ quan trọng tài hay tòa án cũng không nghiêm khắc. Mà trong một cái môi trường kinh doanh mà các cái doanh nghiệp không được đảm bảo quyền lợi như vậy, không được đảm bảo họ lấy lại tài sản hay lấy lại tiền bạc khi họ bị vi phạm để có thể tiếp tục quá trình kinh doanh, thì cũng là một cái trở ngại. Cho nên tăng cường các cái thiết chế pháp lý, tăng cường cái cải cách tư pháp để đảm bảo có một cái môi trường kinh doanh lành mạnh và an toàn cũng quan trọng không kém những cải cách về hành chính và thủ tục hành chính để đảm bảo có một môi trường kinh doanh thuận lợi và bình đẳng. Vâng. Cho nên tôi nghĩ là cần phải có cái sự song hành giữa hai cái mũi đột phá này về thể chế, kể cả hành chính và kể cả tư pháp. Tức là năm tới chúng ta còn cần phải làm rất nhiều thứ nữa thì mới đạt được một cái phần kỳ vọng nữa của doanh nghiệp, đúng không ạ? Ông có bổ sung thêm ý kiến gì ạ? Thì thực ra mà nói thì an toàn này, rồi bình đẳng, rồi thuận lợi này, rồi sáng tạo, rồi cạnh tranh, đấy là những cái từ chốt của trong việc cải thiện môi trường kinh doanh. Thì thực ra đấy là cả một hệ thống luật pháp và cách thức thực hiện luật pháp. Tuy nhiên cái luật doanh nghiệp và luật đầu tư nó cũng củng cố được một phần cái tính an toàn trong hoạt động kinh doanh. Vì nó giảm được cái dư địa rất là lớn về việc là gọi là kinh doanh trái phép. Đấy là cái điểm nữa.
Còn cái điểm thứ hai tôi đồng ý với chỗ anh Tiền ấy, tức là mình có luật này, có nghị định này, có thông tư. Thế thì cái hệ thống luật pháp của mình nó phải nhìn cái như thế, mà nhiều khi luật không đổi, nghị định không thay đổi, thông tư thay đổi. Thông tư thay đổi nghĩa là thay đổi chính sách. Và trong lúc đó thì người ta đã đầu tư dựa trên, khi mà quyết định đầu tư thì người ta dựa trên những cái tính toán của luật pháp như thế, ví dụ như thay đổi về mức thuế khóa, hoặc là thu tính đối tượng chịu thuế, hay là tất cả những thứ đấy đều, hay là hành xử, cách tính thuế, cách thu thuế. Nhiều khi doanh nghiệp dự định là chắc là cách thu thuế nó sẽ thế này, thì đến cơ quan thu thuế lại thực hiện một cách khác. Thế là tất cả những cái đó nó làm cho họ đảo lộn cái tính toán của họ. Thì đang từ là tính toán là lãi thì chuyển thành lỗ. Thì đó là đẩy doanh nghiệp vào một cái tình thế, ví dụ như là đang vay ngân hàng chẳng hạn. Thế là đẩy doanh nghiệp vào một tình thế rất khó khăn, và đấy là một sự không an toàn, không đảm bảo được cái gọi là cái tài sản, bảo vệ được cái tài sản của người đầu tư và doanh nghiệp. Thì cái quyền bảo vệ được quyền tài sản, của quyền sử dụng tài sản của người đầu tư, đó là cái yếu tố đầu tiên cần phải có để đảm bảo tính an toàn trong hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp. Thì điều đó ở trong hệ thống pháp luật của chúng ta thực sự là đang rất thiếu. Thì đấy là rất còn đấy là cái điểm mà là cải cách ở bộ luật, ở luật dân sự, đấy là một chỗ để cải cách. Rồi cải cách cái trình tự luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật, đấy cũng là một chỗ để cải cách. Sắp tới đây luật cải cách về luật hình sự sẽ phải tính đến về việc cải cách có liên quan. Những cái luật liên quan đến trình tự tố tụng hình sự, trình tự tố tụng dân sự đều là phải cải cách hết. Những tất cái cả đều phải đấy là liên quan đến cái việc đảm bảo an toàn về quyền sử dụng tài sản và quyền tự do kinh doanh cho người dân. Thì nếu mà bên kia mà cải cách thực sự nó có những việc đột phá như là mở rộng quyền tự do kinh doanh này, thì tôi tin rằng là sẽ cân bằng, cái môi trường kinh doanh sẽ được cải thiện, nó vượt bậc. Cùng với đó thì đừng để cho doanh nghiệp tư nhân Việt Nam trong nước nó yếu thế như là hiện nay. Họ bị đối xử, nghĩa là trên thực tế bị đối xử là kém, gọi là kém, có thể nói là thấp nhất. Doanh nghiệp đầu tư nước ngoài cũng được lợi thế hơn trong việc ưu đãi, doanh nghiệp nhà nước thì càng được ưu thế hơn, đặc biệt trong việc tiếp cận nguồn lực. Thì nếu mình thị trường hóa, phân bổ nguồn lực theo cơ chế thị trường, hoặc là để thị trường phân bổ nguồn lực, thì chắc chắn nó sẽ được cải thiện rất nhiều hơn là bằng cái việc phân bổ theo mệnh lệnh hành chính. Đó có phải là những tâm tư của ông Như liên quan tới tạo lập một cái môi trường kinh doanh bình đẳng không ạ? Dạ vâng, tôi thì cũng rất là đồng ý với quan điểm của tiến sĩ Cung và tiến sĩ Lộc. Đó là đấy, như tôi nói lúc trước, chúng ta bàn lúc đầu là chỉ bàn về cái tạo điều kiện thuận lợi để gia nhập cuộc thôi. Còn trong lúc chơi và cái sự bền vững của cuộc chơi thì đấy nó kéo theo phải cải cách nhiều thứ khác nữa. Đó là ví dụ tiến sĩ Lộc nói về tính an toàn, tức là chúng ta không được nên hình sự hóa. Người ta bỏ tiền của người ta ra, giả sử có mất thì là mất của người ta mà. Thế thì trừ phi là họ làm những gì mà nó trái với cái luật ban đầu, thì còn lại chúng ta cố gắng là trong cái luật về hình sự hoặc là luật dân sự là chúng ta tôn trọng cái quyền, cái an toàn của họ. Rồi là về cái vấn đề môi trường trong cuộc chơi thì cái môi trường nó phải bình đẳng, thì nó kéo theo nhiều các cái sửa luật khác. Và tôi nghĩ rằng là chỉ khi chúng ta đồng bộ được tất cả các luật đó với nhau ấy, thì thực sự lúc đó mới là một cái cải cách triệt để, và nó tạo ra một cái sân chơi. Và lúc đó biết đâu chúng ta có thể sẽ nảy sinh ra những tập đoàn như là Honda hoặc Sony hoặc Samsung. Mà chỉ khi nào làm được đó thì mới nảy sinh được. Còn bây giờ nó còn phân biệt thế này, thì chúng ta còn đang ném nguồn lực vào một số chỗ mà tôi nghĩ rằng là sử dụng rất là kém hiệu quả. Tôi nghĩ như vậy. Nhưng mà trong một năm thì có lẽ là chúng ta cũng không mong đợi là tất cả mọi thứ đều được giải quyết, đúng không ạ? Vâng ạ. Và năm sau thì chắc chắn là chúng ta sẽ có nhiều hy vọng, đúng không ạ? Đúng như thế. Thực là mình nhìn so sánh cái năm 2014 so với những năm trước đó. Vâng. Và nhiều năm liền mình nói là đột phá, nhưng đột mãi chưa phá được. Thì năm thực sự là 2014 nó có cái đột phá. Thì đấy, còn đây là một quá trình
Mà khởi đầu như vậy thì mình hy vọng rằng là đầu xuôi đuôi lọt. Hy vọng là như thế. Tôi có một cái suy nghĩ về một cái kết luận của một cái câu mà tiến sĩ Vũ Tiến Lộc vừa nêu. Vâng. Tức là tạo được cái niềm tin là quan trọng rồi, nhưng mà giữ được niềm tin đấy còn khó hơn nhiều. Và nó liên quan đến, ở đây liên quan đến hai cái yếu tố mà tiến sĩ Nguyễn Đình Cung vừa nêu và hình như đây cũng vừa nêu. Yếu tố thứ nhất là yếu tố về an toàn. Hiện nay phải nói rằng cái yếu tố đảm bảo an toàn cho kinh doanh chưa được thiết lập một cách đầy đủ và chặt chẽ. Chẳng hạn như sự thiếu đồng bộ giữa các văn bản luật. Đến hôm nay, hiến pháp đã nêu công dân Việt Nam, công dân được kinh doanh trong mọi cái lĩnh vực, trong mọi ngành nghề mà pháp luật không cấm. Đến mùng 1 tháng 7 năm 2015, luật doanh nghiệp có hiệu lực. Tôi không phải có cái danh mục ngành nghề ở cái giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp nữa. Nhưng xin thưa là bộ luật hình sự vẫn còn cái tội kinh doanh trái phép. Bộ luật hình sự chưa sửa thì nó vẫn còn hiệu lực. Cho nên cái chỗ này nếu như chúng ta không có một cái cơ chế để xử lý trong cái giai đoạn giao thời này ấy, thì có thể dẫn đến tình trạng cái này. Trong chiến tranh ấy, đã có những cái chiến sĩ chỉ hy sinh ít phút trước khi cái trận chiến toàn thắng. Không cẩn thận từ nay đến đấy sẽ có chiến sĩ trên lĩnh vực kinh doanh, một doanh nhân nào đó sẽ hy sinh vì kinh doanh trái phép. Bởi vì cái luật kia nó vẫn còn mà, đã sửa đâu. Thì đấy mới là một câu chuyện thôi. Còn một câu chuyện nữa chúng ta còn phải tiếp tục để theo dõi. Và vì còn những cái luật khác sẽ ra đời, sẽ ban hành. Mà trong đó tôi rất quan tâm đến cái luật này, luật ban hành các văn bản quy phạm pháp luật. Để đảm bảo một cái sự an toàn cho hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp và để cái tiếng nói của doanh nghiệp ấy vào được với cái quy trình xây dựng luật. Như tiến sĩ Vũ Tiến Lộc vừa nêu. Mà tiếng nói của doanh nghiệp đã vào được quy trình xây dựng luật nhiều chưa ạ? Đã vào nhưng mà thực mà nói là chưa nhiều lắm. Gần đây cái bộ máy nhà nước nó phải tức là chấp nhận cái sáng tạo. Mà anh Như đây nêu này là vấn đề bình đẳng. Tôi cho cái này khó giải quyết. Nó phải cả một quá trình mà không phải chỉ trong văn bản luật đâu. Nó còn ở những cái văn bản khác nữa. Có khi còn không phải là luật nhưng có khi còn cao hơn luật. Cho nên đã có một cái doanh nhân Việt Nam này đã ví von thế này. Khối doanh nghiệp tư nhân ấy là ta đi giữa hai ngọn núi. Anh ạ. Một ngọn núi là doanh nghiệp nhà nước. Mặc dù số lượng ít nhưng chiếm đến 80-70% cái tổng nguồn lực quốc gia mà hiện nay thì cái luật quản lý sử dụng vốn nhà nước ấy vẫn mở cái diện mà nhà nước đầu tư vào cũng không hẹp lắm đâu. Vừa rồi góp ý thì chúng tôi cũng đề nghị bỏ nhưng mà vẫn còn rất nhiều. Còn một cái ngọn núi nữa là FDI. Một cái anh này anh khổng lồ, đúng không? Ta đi giữa hai ngọn núi nhưng nó không phải là đôi ngọn nên là gọi núi đôi, nó rất là thơ mộng như là như cái câu trong bài thơ của Vũ Cao đâu, mà đấy nó chỉ một cái số phận, một cái anh kẹt giữa này. Bây giờ giải quyết cái vấn đề ấy không đơn giản thế nào cả. Cho nên anh muốn bình đẳng ấy thì tôi cho rằng nó còn lâu. Nhưng an toàn ấy thì cố gắng phấn đấu để sao cho này tới đây sẽ được. Còn giữ được cái niềm tin của các doanh nghiệp. Còn một yếu tố nữa, mà yếu tố này các anh cũng đã nêu rồi, và tôi nhấn mạnh lại, tức là thái độ phục vụ của bộ máy công quyền, của công chức. Có rất nhiều chuyện luật quy định như vậy rồi đấy, nhưng mà họ không làm đâu. Và cái nguy hiểm nhất đây này, trong đầu họ luôn nghĩ rằng mấy ông doanh nghiệp tư nhân này là cái đối tượng phải quản lý, luôn nghĩ rằng là cái ông này gian, ông này là trốn thuế, ông này là làm đủ thứ. Nhưng có phải tất cả đâu. Có, tôi không thừa nhận rằng trong bộ phận, trong cộng đồng của chúng ta sẽ có những cái chuyện đấy. Ở bất kỳ một lĩnh vực nào cũng có cả hai mặt. Thì ở đây cũng vậy thôi. Nhưng có lẽ không phải cái bộ phận là nhăm trốn thuế, nhăm lấy cái hóa đơn vào để được hoàn thuế gian là chiếm tỷ trọng lớn trong cái doanh nghiệp. Và có thể nói rằng là chiếm tỷ trọng rất nhỏ. Nhưng mà luôn người ta nghĩ đến cái chuyện đấy. Thế còn có cả một cái chuyện nữa là về cái nạn tham nhũng đó. Cái tham nhũng vặt nó khó chịu. Như vậy không phải cứ luật tốt là thực thi tốt đúng không ạ? Dạ vâng. Không, tôi nói là điều kiện cần thiết để thực thi tốt. Còn nó nói là một cái luật mà không tốt mà bảo thực hiện tốt thì đúng rồi. Thì nó lại kém hơn. Điều ấy tôi đồng ý. Đúng rồi. Nếu mà luật không tốt thì không thể bảo thực hiện tốt được. Nhưng mà tốt thì chưa hẳn đã là thực hiện tốt. Thì nó phải vì nó phụ thuộc vào nhiều nhân tố. Vâng ạ.
Đây là chương trình đầu tiên của năm 2015 ạ. Có rất là nhiều điều chúng ta muốn nhắn nhủ tới cộng đồng doanh nghiệp. Sau một cái năm rất là dài, có những cái biến động, đặc biệt là có những cái cải cách thể chế tương đối là tích cực, thì các khách mời có thể có một cái câu rất là ngắn gọn để gửi tới cộng đồng doanh nghiệp, có thể là một cái câu nhắn nhủ hoặc là một câu chúc hoặc một cái câu động viên gì đó để tinh thần doanh nghiệp có thêm niềm tin và giữ vững được niềm tin cho năm tới. Thì trước là tôi nghĩ là có lẽ ông Lộc sẽ gửi một cái thông điệp gì đó cho cộng đồng doanh nghiệp ạ. Con mọi người nói trước đi. Tôi năm ngoái thì tôi nói rằng là đừng có bức xúc. Năm nay thì tôi nghĩ rằng là hãy vững niềm tin và cơ hội đang đến. Cơ hội đang đến ạ. Vâng ạ. Ông tên tôi lại có một câu nhắn tiếp thế này. Như anh Cung đã nêu, nhưng mà thêm một cái đuôi nữa là hãy tự soi vào mình. Trước tiên anh hãy tự trách mình, hãy kiểm tra lại mình xem mình đã làm tốt chưa. Vì về đây có một cái bài mà tôi đọc đấy, người ta cũng nhận định về cái không phải tất cả cái lỗi là từ thể chế. Những vấn đề về doanh nghiệp hiện nay vừa rồi là có nhiều chuyện, trong đó phải công nhận nó có một phần là lỗi của doanh nghiệp, chứ không phải không. Cho nên là cái báo cáo này của cái tổ chức quốc tế nó về đưa đi khẳng định cái này. Sau khi điều tra khoảng 1.600 doanh nghiệp ngoài quốc doanh ở Việt Nam, thì có khoảng chừng 60% đã được xếp vào loại là doanh nghiệp 5-0. Thế 5-0 là cái gì? Cái thứ nhất là không chiến lược kinh doanh. Có nhiều doanh nghiệp bây giờ tôi biết rằng là không có cả kế hoạch kinh doanh hàng năm, cứ làm thôi. Cái thứ nhất. Thứ hai, không xây dựng thương hiệu. Rất nhiều. Có những ông làm một cái dự án thì không cần gì thương hiệu nữa. Ông làm xong dự án ông giải thể công ty. Thứ ba, không quy trình quy chế quản lý hoạt động trong phạm vi gia đình, bố bà sao con làm thế. Cái thứ tư, không minh bạch cả đối với những cái người góp vốn. Có rất nhiều trường hợp đã bị vì cái không minh bạch này mà phải giải thể doanh nghiệp. Và cuối cùng là không có cái thói quen thượng tôn pháp luật. Rất nhiều vị doanh nghiệp 5-0 biết đấy, có một cái nhưng tất nhiên tôi phải khẳng định thế này, không phải tất cả các doanh nghiệp ngoại cả tư nhân Việt Nam hiện nay đều ở trong tình trạng ấy. Vâng. Nhưng có một bộ phận như thế. Và cái bộ phận ấy thì người ta kết luận rằng đối với những bộ phận ấy không có ngân hàng nào dám đồng ý cho vay, kể cả anh có tài sản thế chấp. Vâng, vậy nên hãy tự soi lại chính mình ạ. Vâng. Có nghĩa là tôi chỉ nhắn gửi là trước tiên anh hãy tự trách mình, đúng không? Tất nhiên anh phải tự trách mình. Ông Cung đã bổ sung gì ạ? 5-0 đó thì có một phần lỗi thể chế. Thể chế nào doanh nghiệp đó. Bởi vì tại sao người ta không minh bạch? Là bởi vì trung thực nhiều khi lại thiệt thòi. Đấy là chứ không. Và nhiều khi trong một môi trường như thế mà nếu minh bạch, mình minh bạch thì thực ra nó họ tư duy rất là, một môi trường thể chế như thế nó không an toàn lắm, thì lúc nào người ta cũng tính đến chuyện ngắn hạn, vụ việc. Cho nên là thôi người ta tìm một cái dự án đầu tư, thế là xong thì việc gì phải xây dựng chiến lược. Chiến lược là tìm dự án, chứ không phải chiến lược kinh doanh. Đấy cũng là một quan điểm. Cũng là quan điểm mà không một cách giải thích của anh. Tức là không phải tất cả lỗi của doanh nghiệp. Không phải tất cả. Nhưng cũng nên tự soi lại mình ạ. Đương nhiên là như thế. Trong bối cảnh này thì phải nói lại một tí. Và trong bối cảnh mà hội nhập thế này thì mình muốn hội nhập ra bên ngoài thì phải sử dụng các cái chuẩn mực quốc tế, global standards. Mà tất cả như thế thì đòi hỏi là minh bạch, rồi thì liêm chính, rồi đạo đức xã hội, rồi thì kế toán kiểm toán, tất cả những thứ đấy anh phải đầy đủ. Thì lúc đó anh mới ký kết tìm kiếm được khách hàng bên ngoài, mới gia nhập được, xâm nhập được cái thị trường bên ngoài. Thì đòi hỏi những cái điều này đó đối với doanh nghiệp Việt Nam hiện nay thì rằng rất là gọi là cấp thiết. Phải thay đổi về mặt tư duy, cùng với thay đổi thể chế của nhà nước thì thay đổi tư duy, thay đổi ứng xử của doanh nghiệp, của cộng đồng doanh nghiệp cũng hết sức cần thiết để nó đã đáp ứng được yêu cầu hội nhập là phải thể chế, phải tuân thủ global standard, tức là chuẩn mực toàn cầu, thì cái chuẩn mực kinh doanh, cái cách thức kinh doanh và nó cũng phải tuân thủ cái chuẩn mực toàn cầu đấy. Doanh nghiệp nghe những nhắn nhủ như vậy thì có cảm nhận gì cho năm mới không ạ? Tôi chỉ nhắn nhủ là thực sự cũng kinh doanh ở bên châu Âu, ở Nga rồi thì kinh doanh ở Việt Nam là môi trường tốt.
có thể nói là dễ kinh doanh. Dễ. Đấy là điều thừa nhận chắc chắn luôn. Chỉ có điều là cũng mong nhà nước là mở rồi nhưng mà không phải siết lại, mà là công tác hậu kiểm phải làm cho tốt. Bởi vì là chúng ta vẫn còn nhiều, như luật sư Tiền có nói, là cái tư duy kinh doanh chụp giật là vẫn còn tương đối nhiều, do ảnh hưởng của cái văn hóa hoặc thế nào đấy tôi không biết, nhưng mà rõ ràng ở Việt Nam như vậy. Vì khi mở quá như vậy, để nó dễ quá như vậy, thì đồng thời công tác kiểm tra, cái giám sát của nhà nước để mà định hướng cho đúng luật là chúng ta phải làm tốt. Nếu cái đó mà làm kém ấy, thì vô hình chung là nó sẽ làm biến dạng cái mô hình kinh doanh, tức là người ta chụp giật, kinh doanh chụp giật nhiều quá thì nó không nuôi dưỡng được cái doanh nghiệp, thậm chí nó hạn chế được cái doanh nghiệp làm thật. Đó, ví dụ như tình trạng hàng nhái, hàng giả, buôn bán hóa đơn, mà vì mở doanh nghiệp bây giờ dễ quá, lại nhanh hơn nữa rồi. Vì vậy là tôi cũng mong mỏi là chúng ta mở rồi nhưng mà chúng ta cũng phải tăng cái năng lực quản lý và giám sát để mà doanh nghiệp, tức là tránh được những cái tác động xấu của việc mở rộng nó ra. Thì lúc đó thì các doanh nghiệp cũng mới yên tâm. Những doanh nghiệp mà người ta có chủ trương ngay từ đầu là định hướng làm thật, làm chuẩn, họ sẽ được yên tâm hơn, được bảo vệ tốt hơn. Vâng ạ. Ông Lập sẽ kết lại chương trình ngày hôm nay. Tôi có 3 điều thì muốn nhắn nhủ với các doanh nghiệp. Điều thứ nhất là đối với cải cách thể chế, doanh nghiệp không là người ngoài cuộc. Đối với quá trình hội nhập, doanh nghiệp muốn thành công thì phải vươn tới chuẩn mực toàn cầu. Và thứ ba là cái điều mà tôi nghĩ điều có thể làm ngay, tạo nên hiệu quả, đó chính là các doanh nghiệp phải thực sự tiết kiệm và thực hiện tốt trách nhiệm xã hội. Vâng. Tôi nghĩ trên những cái hướng đi cơ bản như vậy, doanh nghiệp sẽ thành công. Vâng. Xin cảm ơn các khách mời và là những cái câu nhắn nhủ, những cái lời chúc, rồi những cái lời chia sẻ rất là có ý nghĩa cho các doanh nghiệp, cho cộng đồng doanh nghiệp vào một cái năm mới. Thực ra thì tôi nghĩ tôi có thể nhắc lại, ông Cung thì nói là doanh nghiệp phải vững tin, đúng không ạ? Thời cơ sẽ đến. Vâng ạ. Rồi ông Tiền thì nói là doanh nghiệp phải tự soi lại mình. Ông Như thì có nhắn nhủ là nhà nước thì cần phải có những công tác hậu kiểm tốt hơn, đúng không ạ? Thì doanh nghiệp mới thực sự là có một cái môi trường tốt. Và ông Lộc thì có rất là nhiều những chia sẻ, và tôi nghĩ là những chia sẻ đấy thực sự là nó đã là một cái lời kết quá là tuyệt vời cho chương trình đối thoại ngày hôm nay. Và chúng tôi hy vọng rằng thông qua chương trình đối thoại thế này thì cộng đồng doanh nghiệp, những người làm chính sách, tất cả những người dân đều có một cái nhìn rất toàn cảnh về cái câu chuyện là cải cách thể chế của cả năm 2014, và từ đó thì cũng vững tin hơn cho cái việc là tiếp tục cải cách của chúng ta trong năm tới. Bởi vì có lẽ là không thể mong tất cả mọi thứ thay đổi một sớm một chiều, hoặc là thay đổi theo chiều hướng mà chúng ta đều mong đợi. Tuy nhiên với những tín hiệu tích cực như vậy, chúng ta có thể hy vọng vào một tương lai tốt hơn, và hy vọng rằng là cộng đồng doanh nghiệp sẽ vững tin hơn trên cái con đường của mình, trên con đường mà sự nghiệp kinh doanh của mình trong năm tới. Chúng tôi rất là cảm ơn các khách mời đã rất là tâm huyết đến với chương trình đối thoại cho một cái chương trình đặc biệt của Tết Dương lịch như thế này, và chúng tôi rất là hy vọng sẽ gặp lại các khách mời trong nhiều chương trình tiếp theo của đối thoại trong năm mới năm 2015. Và một lần nữa thì xin cảm ơn các vị khách mời. Chúng tôi cũng rất cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả, và quý vị có thể góp ý cho chương trình đối thoại thông qua số điện thoại 04 220 8288. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình đối thoại tiếp theo.